Shapsemala niche, shapsemala son son. Shapsemala, shapsema, shapsema, shapsema. Shapsemala niche, shapsemala son son. Shapsemala, shapsema, shapsema, shapsema.
mala niche, shafse mala son son. Shafse mala, shafse ma, shafse ma, shafse ma. Shafse mala niche, shafse mala son son. Shafse mala, shafse ma, shafse ma, shafse ma. Ting mala son. Shafse mala niche, shafse mala niche, shafse mala son son. Ting mala son. Shafse mala niche, shafse mala niche, shafse mala son son. Shafse mala, shafse ma, shafse ma, shafse ma, shafse mala, shafse ma, shafse ma, shafse ma. Perfect. At this time, we would like to ask that you all please rise for the national anthem of the United States of America. That will be followed by the national anthem of the Republic of Vietnam, and then the national anthem of Tibet. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we held at the twilight's last gleaming, whose push-ups and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare
곁을 교회를 길의 길을 걷게 도시 감소되네 조그 전세교 난 그가 와야돼 의파고라래 불조 대신하다에 불조 저가 숨기켜라 니기조대사 백야 주식이 배유다 도대조조 예배장 양백이 그 시대 배라죠 불조대를 계세이르기 다시은 나본도 저회시 나조는 배유에 예규지. Thank you, Your Eminence and our guests. Please be seated. Xin cảm ơn đến tất cả toàn chư ban nhạc và kính thỉnh Đức Rinpoche cùng toàn thể chư vị an tọa. And now we would like to introduce to you His Eminence Gala Tuku Rinpoche. Rinpoche will, on behalf of Dripung Losling Institute of Texas, deliver the welcome remark. Please, we would like to invite Gala Rinpoche to the stage. Và tiếp theo chương trình, chúng con xin kính thỉnh đến Đức Hóa Sinh Gala Tuku Rinpoche. Ngài sẽ ban cho đệ tử chúng con một bài diễn văn chào mừng đến bước tịa chay ngày hôm nay, và chúng con xin thỉnh Ngài. Good evening and welcome all Dharma brothers and sisters. First of all, I would like to thank everyone for attending this special occasion to welcome His Eminence 7th Yongdzin Ling Rinpoche to Houston, Texas. This is His Eminence's first visit to Houston, and we have been working to organize this event for past 2 years. We officially requested His Eminence to visit us through the main headquarters of the Dripung Losling Monastery in India in 2016. His Eminence was not able to visit last year because his schedule was full, but accepted our invitation to visit this year, for which we are most grateful. Thank you, Your Eminence, for accepting this invitation to visit our center and confer your blessing on us. His Eminence has been incredibly kind in accepting all the events we request as a part of the Texas program. We know that it is very tiring, and we hope that in the future visit, you will have more time to rest. Thank you again for visiting and blessing us. We would also like to thank His Eminence's personal office for giving us this wonderful opportunity to give all of our devotees a chance to receive precious Dharma teachings, receive His Eminence's blessing personally. Tonight, dinner is not fundraising event, as other gala dinners usually are. Our main focus today is to have opportunity for a maximum number of devotees to see His Eminence and to receive His blessing in person. As Buddhists, we believe that simply seeing a great Bodhisattva like His Eminence Ling Rinpoche is an effective way to purify many years of the negativities and eliminated obstacles. Secondly, Tibetans and Vietnamese have a similar historical background in that we suffer from the lack of religious freedom in our own countries. But now that we have a freedom in the diaspora, we suffer from lacking an authentic master from which we can learn the genuine Dharma. Since in living in America, I observed how many of us coming from a traditional Buddhist countries struggling after we are all well settled in the United States, even though we enjoy more material wealth. Many people still suffer from mental unhappiness due to not
having a proper opportunity to learn the authentic teaching of the Buddha. Those of the older generation have some understanding of the Dharma and wish to study and practice the teaching more deeply, but they are limited to prayers and rituals. They do not have a much opportunity to learn about Buddha's philosophical. So I hope that through this invitation, His Eminence Ling Rinpoche, to our community, our Buddhist devotees, we can cultivate a positive relationship with His Eminence and continue to host His Eminence visit in future, and to receive teaching from one of the main spiritual successors of His Holiness the 14th Dalai Lama. Finally, I would like to thank all of us center devotees for their many months of hard working, planning these events. Some of them have helped by organizing events at various important establishments such as the NASA, Houston Police Department, and Unity Church of Houston, and Texas Children's Hospital, Red TV, and Great Day Houston morning TV show. In particularly, I would like to extend my personal thanks to certain individuals that have made this visit especially fruitful. Dobra Denkin, host of Great Day Houston, Commander Transley Gunn, server of the Houston Police Department, Robert Pham and his business partner Long Yun for organizing the live TV Dharma teaching at VEC TV, Shalin for organizing the talk at the Unity Church of Houston, and team from the NASA. I personally grateful to the Houston Police Department for offering the Secret Service team throughout His Eminence visit, providing transport and security for the various events His Eminence attending this week. In particularly, I would like to extend my thanks to Sergeant Mark Shover, Officer Doug Train, Officer Augustine Olin, Officer Ken Hall, Officer Peter Carroll, and a team who have present at each event to provide the excellent service to His Eminence. You have been the instrumental to success of these events, ensuring His Eminence safety and efficient transport during his stay. Thank you from the depth of our heart for your professionalism and dedication. We are also truly grateful for our two interpreters, Siko Nyetan, who usually serve His Holiness the Dalai Lama's Vietnamese translator in India. She has been extremely gracious in accepting our invitation to travel all the way from India to assist in translating this event. In addition, we would like to thank our English translator, Tuen Su, who traveled from California to assist in translating for this event. Tuen served formerly as an official translator for Nejung Dharmapala Center in Los Angeles. We appreciate our service during this His Eminence visit. In addition, I would like to thank our performers of former TIPA based in New York City for agreeing and entertaining our guests tonight. We look forward for your performance and thank you for your hard work in preserving Tibetan cultural and promoting the Tibetan cause. I thank you also to two MC who have come all the way from Canada and California to host this event. Finally, I cannot thank enough each individually, but all you know that you are in my heart, in my prayers. How much I care for all of you, my devotees. I would like to note several individuals from our devotees who work so hard and especially hard to ensure the success of this His Eminence visit. Mrs. Nga for her service providing a delicious meal for His Eminence and the Sangha members. Tina Bu and her team for organizing the catering for tonight. Tong Vu, my personal translator, and Dr. Jim Wallace for event coordinations. Lan Bu and her team for cooking all the food in our main kitchen in our temple. Hua and her team for
offering and arranging a flower at events. Kim and her team for coordinating temple sales. Hung Lee for coordinating the sound at tonight dinner. Ellen Chong Pam and her husband Chu Min for providing us with the photography service. And also I thank Dr. Tam Lee, Tuek, Hung Pham family, Lily family, Yutan and her sister Sue and Dong and Cho for taking care of the parking, and also for the Shalin who came from the Las Vegas to help us, and also Shalin and the family and John from the San Jose group. So thank you for coming. But certainly not the least, I wish to thank Katie Ho, my personal assistant, who is always beside me, helping me to walk and work hard to make this event. And also I would like to thank you for her beautiful Dr. Julia Fun for supporting her mommy for her hard work. And finally, and everyone that I have left out, please sorry that I may not include it, but you all are, you know that you all are important, that you have my deepest thanks. Finally, I would like to thank my spiritual master, Geshe Ishitapkela, for his blessing and guidance. And also thank you for my two Dharma brothers, Geshe Sri Pizola and Geshe Wanda Teshila, for their hard work and support throughout this event. So thank you very much, and I hope this will enjoy and receive His Eminence blessing and our cultural special performance. Thank you. Thank you, Gala Tuku Rinpoche. We would like to take a few minutes to read Rinpoche's remarks in Vietnamese for the Vietnamese audience. Thank you. Kính thưa Đức Rinpoche và toàn thể chư vị tăng ni, kính chào tất cả các anh chị em đạo hữu và chào mừng đến quý vị. Đầu tiên, Gala Rinpoche có đôi lời cảm tạ đến toàn thể chư vị đã đến tham dự pháp hội đặc biệt này. Chào mừng Đức Dongjin Ling Rinpoche đời thứ 7 Hoàng Du đến Houston, Texas. Đây là lần đầu tiên Đức Ling Rinpoche ghé thăm Houston và chúng ta đã làm việc tổ chức này trong suốt 2 năm qua. Chúng ta đã chính thức thỉnh cầu Ngài Hoàng Du đến đây qua văn phòng tổng điều hành chính của tu viện Repung Losling tại Ấn Độ vào năm 2016. Nhưng vì Đức Ling Rinpoche đã không thể Hoàng Du Houston năm ngoái vì chương trình Hoàng Pháp của Ngài đã đầy kín, nhưng Ngài đã từ bi chấp nhận lời thỉnh cầu Hoàng Du nơi đây năm nay, và chúng con rất thâm tín ghi ơn Ngài. Xin cảm tạ Ngài đã nhận lời thỉnh cầu Hoàng Du về đây, nơi trung tâm của chúng con và ban gia trì. Ngài đã từ bi chấp nhận thỉnh cầu ban tất cả các buổi thuyết pháp trong chương trình của Texas. Chúng con biết như vậy thật là mệt mỏi, và chúng con hy vọng trong tương lai các thuyết Hoàng Pháp sẽ có nhiều thì giờ để Ngài nghỉ ngơi. Chúng con cảm tạ Ngài đã ghé qua Hoàng Du và ban gia trì. Chúng con cũng xin cảm tạ văn phòng điều hành riêng của Ngài đã cho chúng con cơ hội thủ thắng để cho tất cả các Phật tử có cơ hội thọ nhận các giáo lý tôn quý và thọ được ban gia trì từ chính nơi Ngài. Buổi tiệc chay hôm nay không phải là một buổi tiệc chay quy kỹ thường như các tiệc chay khác. Hôm nay mục tiêu chính của buổi tiệc là tạo cho các Phật tử tối đa cơ hội được diện kiến Đức Ling Rinpoche và thọ nhận sự gia trì đến từ chính nơi Ngài. Là Phật tử, chúng ta tin chắc rằng chỉ cần diện kiến một vị Bồ Tát như Đức Ling Rinpoche là cách tốt nhất để tịnh hóa tất cả các ác nghiệp mà chúng ta đã tạo tác từ nhiều đại kiếp và tiêu trừ các chướng ngại. Thứ hai, các Phật tử Tây Tạng và Việt Nam có cùng một nền tảng lịch sử, đó là chúng ta không có tự do tôn giáo ở trong chính đất nước của chúng mình. Tuy vậy, hiện giờ chúng ta đã có được tự do tín ngưỡng khi lưu vong di tản ở nước ngoài, nhưng vẫn khó khăn vì thiếu chư vị tôn sư chân chính để chúng ta có thể học hỏi chính pháp từ nơi chư vị. Bởi vì từ khi sống tại Mỹ Quốc, Gala Rinpoche đã thấy nhiều người đến từ các quốc gia khác mang truyền thống Phật giáo phải tranh đấu sau khi được an cư tại Hoa Kỳ. Mặc dù được hưởng các điều kiện vật chất thoải mái, nhưng vẫn có nhiều người phải chịu khổ đau tinh thần vì không được an lạc, vì thiếu cơ hội để học hỏi chính pháp của Đức Phật. Còn các vị thế hệ lớn tuổi thì tuy có hiểu biết một chút về Phật Pháp và cố ý muốn học hỏi và hành trì sâu hơn, nhưng lại bị giới hạn trong các bài kinh kệ và nghi thức của chính mình.
họ không có nhiều cơ hội để học hỏi về triết học và giáo lý thâm sâu của Phật giáo. Vậy Gala Rinpoche hy vọng qua sự thỉnh cầu của Đức Ling Rinpoche đến với cộng đồng Phật tử, chúng con sẽ có thể có cơ hội phát triển được sự linh cảm tích cực với Ngài và tiếp tục được đón Ngài trong những ngày hoàng du Phật Pháp trong tương lai, và thọ nhận giáo lý từ nơi một trong các chư vị truyền thừa tâm linh chính thức của Đức Đạt Lai Lạt Ma. Cuối cùng, Rinpoche cũng xin cảm tạ đến các thiện nguyện viên của trung tâm với nhiều tháng ngày làm việc cực nhọc để tổ chức pháp hội này. Một số các vị đó đã giúp tổ chức pháp hội cho các cơ quan quan trọng như là ở NASA, cơ sở cảnh sát thành phố Houston, nhà thờ Unity Church ở Houston, bệnh viện Nhi đồng Texas, Việt TV và buổi sáng phỏng vấn TV show. Đặc biệt, Rinpoche chân thành cảm tạ đến những vị sau đây đã giúp chuyến hoàng du được thành tựu. Đó là bà Deborah Duncan, tổ chức Great Day Houston, vị tư lệnh cảnh sát Commander Tinsley Gwynn Sever của Sở Cảnh sát thành phố Houston, Robert Pham và vị đối tác thương mại Lan Ngô đã tổ chức buổi truyền hình trực tiếp TV Dharma Teaching tại Việt TV, và Charlene đã tổ chức buổi pháp thoại tại nhà thờ Unity Church of Houston và nhóm tổ chức của NASA. Rinpoche đặc biệt cảm ơn đến Sở Cảnh sát thành phố Houston đã tổ chức đội cảnh sát mặt để bảo đảm an ninh toàn thời gian cho Đức Rinpoche hoàng du và các phương tiện di chuyển, và an ninh đến cho các buổi thuyết pháp và tham dự trong tuần này. Đặc biệt xin cảm ơn đến trung sĩ Surgeon Mark Schaffner, sĩ quan Đạt Trịnh, sĩ quan Augustine Yulan, sĩ quan Kent Hall và sĩ quan Peter Carroll, và đội cảnh sát đã hiện diện trong các buổi pháp thoại, phục vụ chu đáo và bảo đảm an ninh đến Đức Ling Rinpoche và chuyên trở hữu hiệu trong thời gian Ngài ở tại đây. Xin cảm ơn chân thành đến từ team, đến sự chuyên nghiệp và tận tâm của các vị. Rinpoche cũng chân thành cảm tạ hai vị thông dịch. Sư cô Nhật Hạnh thường là vị thông dịch chính thức cho Đức Đạt Lai Lạt Ma đời thứ 14 ở Ấn Độ. Sư cô đã rất từ hòa nhận lời mời du hành từ Ấn Độ để thông dịch cho pháp hội. Thêm nữa, Rinpoche xin cảm tạ đến vị thông dịch Anh ngữ Tarin Shu đã bay từ Cali đến đây để thông dịch cho pháp hội này. Tarin đã từng phục vụ làm thông dịch chính cho trung tâm Nechung Dharmapala Center tại Los Angeles, và chúng ta trân trọng công việc của cô trong thời gian Đức Ling Rinpoche hoàng du tại đây. Thêm nữa, Rinpoche xin cảm tạ đến vũ đoàn X-Tipa New York đã nhận lời giúp vui cho quý vị tân khách tối nay. Chúng ta mong mỏi được xem phần văn nghệ trình diễn tối nay và cảm ơn các vị vũ đoàn đã cực khổ để trình diễn và bảo tồn văn hóa Tây Tạng và phát huy chính nghĩa của Tây Tạng. Xin cảm ơn hai vị điều hợp viên MC đã đến từ Canada và California để điều hợp chương trình buổi tiệc chay hôm nay. Sau cùng, Rinpoche không thể nào cảm ơn hết đến các thiện nguyện viên từng cá nhân, nhưng các vị đều biết là các vị đều nằm trong team và trong các bài cầu nguyện của Rinpoche, và Rinpoche rất quan tâm đến chừng nào từng mỗi vị. Rinpoche muốn nhắc đến một vài vị đã làm việc rất là cực nhọc để bảo đảm thành công trong pháp hội hoàng du của Đức Ling Rinpoche, và cảm ơn đến các thành viên của tăng già. Tina Bui và nhóm của cô đã tổ chức tiếp tân cho tiệc chay tối nay. Tùng Vũ và Dr. Jim Weiss điều hợp bữa tiệc. Lan Bùi và nhóm của cô đã đảm nhận nấu ăn tất cả các bữa trong bếp chính của trung tâm. Hoa Vũ và nhóm của cô đã cúng dường hoa và trình bày hoa toàn pháp hội. Kim và nhóm của cô đã điều hợp các bán các món, các thức, và Hùng Lê đã làm hệ thống âm thanh của bữa tiệc tối nay, và Elaine Chu Phạm cùng vị phu nhân là Chu Minh đã đảm nhận việc chụp hình. Cuối cùng nhưng không ít, Rinpoche muốn cảm tạ Cathy Hồ, vị phụ tá riêng của Gala Rinpoche đã luôn luôn sát cánh bên cạnh ngài, giúp điều hành các công việc, và cả đến vị ái nữ của cô là Julia Phân đã trợ giúp đắc lực cho công việc khó nhọc của mẹ. Cuối cùng, Rinpoche xin cảm ơn đến ngài Pandita đã ban những bài thời pháp, cũng như hai vị huynh đệ tâm linh Gishi Sharing Phuntsok và Gishi Wangden Trashi. Hai vị đã có những công lao khó nhọc và hỗ trợ trong toàn pháp hội này. Gala Rinpoche xin cảm ơn đến từng mỗi vị từ đáy tim sâu thẳm. Thank you.
At this time, we would like to invite Venerable Thích Nữ Nhật Hạnh, the official Vietnamese translator to His Holiness the 14th Dalai Lama. Anila will now introduce our guest of honor, His Eminence the 7th Yongzin Ling Rinpoche. Anila will read Rinpoche's biography in the Vietnamese language. For our English-speaking guests, you should have a copy of the English translation in front of you. Thank you. Kính thưa, sau đây theo chương trình là sư cô Thích Nữ Nhật Hạnh, vị thông dịch viên tiếng Việt của Đức Đạt Lai Lạt Ma đời thứ 14 sẽ giới thiệu đến vị khách danh dự là Đức Ling Rinpoche đời thứ 7, và sư cô sẽ đọc tiểu sử của ngài mà quý vị đều có thể có một bản ở trên bàn của quý vị. Con xin đọc cái tiểu sử của ngài Pháp Giới Dũng Jin Ling Rinpoche đời thứ 7. Ngài là đời thứ 7, ngài tái sinh trở lại năm 1985 ở tại McLaughlin, Dharamsala, và năm 1987 thì được Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 14 công nhận chính thức là tái sinh của ngài Dũng Ling Rinpoche thứ 6. Ngài Dũng Ling Rinpoche thứ 6 thì sinh năm 1903 và viên tịch năm 1983. Trong giai đoạn này, ngài là vị giáo thọ cao cấp nhất của Thánh Đức Đạt Lai Lạt Ma. Mỗi lần Thánh Đức Lạt Ma nhắc đến tên ngài với tất cả những sự kính trọng và tôn quý. Nên ngài Dũng Ling Rinpoche đời thứ 6 là vị thầy cố vấn tâm linh chính của Thánh Đức Đạt Lai Lạt Ma trong suốt cuộc đời của ngài. Và ngài Ling Rinpoche đã đi cùng với Thánh Đức Đạt Lai Lạt Ma, đã vượt thoát khỏi Tây Tạng và đến xứ Ấn Độ năm 1959. Thánh Đức Đạt Lai Lạt Ma vẫn thường nhắc đến ngài như là một vị đạo sư gốc của tôi, có nghĩa là my guru, my root guru. Cho nên ngài đã từng là một cái vị là pháp chủ, là đức tăng thống của cho cái vị mà có cái địa vị cao nhất trong dòng truyền thừa truyền thống Gelugpa, một cái truyền thống lớn trong Phật giáo Tây Tạng. Ngài Ling Rinpoche không những là làm thầy cho Đức Đạt Lai Lạt Ma một kiếp mà trong 4 kiếp, như là đời thứ Đức Đạt Lai Lạt Ma đời thứ 6, đời thứ 11, đời thứ 13 và đời thứ 14. Rinpoche đều là vị thầy của Thánh Đức Đạt Lai Lạt Ma, và ngài đã từng là vị pháp chủ tới 3 đời, mà rất hiếm vị Lama nào mà làm pháp chủ 3 đời trong nhiều lần tái sanh. Nên là Đức Pháp chủ lần thứ 48 và lần thứ 75 và lần thứ 97. Cho nên với cái sự uyên bác và một thâm chứng của ngài đã từng là thầy của Đức Dalai Lama, là một vị pháp vương, là một vị vua, và ngài cũng là vị thầy của rất nhiều vị học giả và hành giả nổi tiếng, cũng là bậc thầy tâm linh của dân xứ Tây Tạng và ở Ấn Độ. Cho nên ngài Ling Rinpoche đời thứ 7 là ngài hiện tại là đời thứ 7. Ngài đã hoàn tất 7 cái môn học chính, và ngài đã 5 cái môn học chính, và đạt được cái bằng tiến sĩ Phật học và được cấp bằng tiến sĩ ở tu viện Rosalind, Nam Ấn vào năm tháng 11 năm 2016. Rồi gần đây thì ngài đã hoàn tất cái chương trình học của mật điển ở tại Đại học Kiều Tổ tại Dharamsala, và tiếp tục ngài được sự hướng dẫn của Thánh Đức Đạt Lai Lạt Ma. Và ngài Đức Đạt Lai Lạt Ma hay nói là ngài phải học cho thật giỏi để trong tương lai để có thể tiếp tục hướng dẫn cho tái sanh kế tiếp của Thánh Đức Đạt Lai Lạt Ma. Gần đây thì ngài Linh đã hoàn tất công việc học của mình, nên ngài đã đi hoằng pháp rất nhiều nước ở châu Á, châu Âu, châu Úc, Hoa Kỳ và Israel, và ngài cũng đã ban rất là nhiều bài pháp cho những người dân ở Tây Tạng, ở Ấn Độ, Nepal và các khu vực ở trên Hy Mã Lạp Sơn.
và Ngài là chủ trì một cái tổ chức và thỉnh Thánh Đức Đạt Lai Lạt Ma truyền dạy cái pháp rất quan trọng là Lam Rim Chim Mô, là một cái bồ đề đạo thứ đệ đại luận mà tất cả các bộ Lam Rim được dạy liên tục trong năm 2012 đến 2015. Cho nên pháp hội đó đã được 40.000 người tham dự và 70 quốc gia khác nhau đã đến học cái pháp Lam Rim này với sự chủ trì thỉnh cầu của Ngài Ling Rinpoche, Thánh Đức Đạt Lai Lạt Ma đã truyền dạy. Và năm 2004 thì Ngài đã tham gia cái hội thảo khoa học Mind and Life. Trong cái khoa học đó thảo luận nhiều lĩnh vực về giống như vật lý học hay là sự mềm dẻo của thần kinh và làm thế nào để đối diện với những xúc cảm tiêu cực. Nên tất cả những công hạnh của Ngài thật vĩ đại, cho nên con xin giới thiệu sơ lược và tiểu sử của Ngài. Thưa chị. Thank you, Anila. We would like to, at this time, invite our dignitary guests to deliver short remarks in welcoming His Eminence Ling Rinpoche. Members of the organizing committee, please invite Ms. Lindsay Gwynn Shaver, Commander of the Houston Police Department, to the stage for her remarks. Sau đây, theo chương trình, chúng ta sẽ thỉnh cầu chư vị quan khách, quan chức đến tham dự buổi bữa tiệc hôm nay có những lời diễn văn ngắn gọn để chào mừng đến Đức Linh Rinpoche. Và trước hết là xin thỉnh cầu bà Lindsay Gwynn Shaver, vị tư lệnh Commander of the Houston Police Department, vị tư lệnh của cảnh sát thành phố Houston đến có lời chào mừng diễn văn đến Đức Linh Rinpoche. Just a short message from me of gratitude. I never imagined that we'd get a response to a letter written 3 years ago to invite His Holiness the Dalai Lama, and never imagined that we'd be blessed with His Eminence to come and share his teachings with the Houston Police Department. For me personally, and as a commander with the police department, it was a reminder to refocus on our service within our communities, to be focused on kindness and compassion. And for this, I am grateful and hope this is the beginning of a relationship with all of our Buddhist partners within the community. And I thank you for that. Thank you, Commander Gwynn Shaver. Next, we would like to invite Mr. Tom Sharon, Assistant Director of the Clinical Support Services of the Texas Children's Hospital, to come up for his remarks. Sau đây, theo chương trình, thỉnh cầu ông Tom Sharon, vị phụ tá của giám đốc của Bệnh viện Nhi đồng Texas, và trong cái chương trình phục vụ cho các em đến có đôi lời chào mừng. On behalf of Texas Children's Hospital, I want to express our thanks to the Drepung Lusling Institute of Texas for hosting this celebration of His Eminence Ling Rinpoche's historic visit to Houston. Texas Children's Hospital was deeply honored to be a part of it and look forward to future visits and opportunities to strengthen and broaden our relationship. My participation for your arrival and our time together enlightened me of the common spirit to our missions. As our CEO, Mark Wallace, mentioned at a lecture on Friday, that the founding fathers of Texas Children's built our hospital on a foundation of love and compassion, and Mr. Wallace continues to build on that. In addition to love and compassion, Texas Children's was built on an intellectual foundation of excellence and medical care for every child we treat, and of constantly striving to expand our intellectual capabilities and understandings. The third element of Texas Children's foundation of clinical practice is the way that it is holistically practiced. And this is true as we care for the whole being, body, mind, and spirit. Social workers, child life specialists, and chaplains are part of the clinical teams, but so are art and music therapists and even therapy dogs. It is provided in a communal aspect of family-centered care. Mothers and fathers are encouraged to be present with their children and are actively included in the clinical team's rounds and engaged during decision-making. No child exists as an island, and they are one drop in the ocean of humanity and creation in which we exist, as your Buddhist teachings remind us and teach us so well. The intellectual foundation on which we practice medicine is a manifestation of the Buddhist
spiritual foundation of reincarnation. Every act and practice of medicine today is the reincarnation of all the acts and practices of those who went before us, and they form the intellectual structure embodied by future practitioners. Texas Children's embraces who we are as what is known in the United States as a non-faith-based institution. Our fathers and forefathers did so by making a commitment to embracing every child, every faith, every tradition, every person, every family for exactly who they are, and incorporating it into a holistic care for mothers, children, and families. And as we do so, we do not provide the best medical, we not only provide the best medical care possible, but we also prepare the way for the future care providers that will make medical treatment founded on love and compassion to places that we can take it to places that were never even dreamed possible today. And this is the same foundation in which I have read and seen that the Drepung Losling Institute was founded on here in Houston, with its dedication to the study and preservation of the Tibetan Buddhist tradition of wisdom and compassion, a center for the cultural cultivation of both heart and intellect, by providing a sanctuary for the nurturance of inner peace and kindness, community, understanding, and global healing. These parallels in our institution are astounding, and I offer this as a celebration of our strength and the relationship through which His Eminence's visit has fostered and increased this week. Your hospitality has offered our fair city a living sanctuary with the presence of His Eminence, Ling Rinpoche. Your Eminence, you shared your commitment to a life of compassion and love at Texas Children's Hospital Friday. You then expanded on that through your teachings of what compassion and love mean. As you did, it was clear that we have more than parallel missions. We are kindred spirits as we plunge into the sea of humanity with a common purpose. You incarnated those words throughout your life. At the age of 6, you took the teachings and the enlightenment that you had received already and began to share them in South Korea, and continued in cycles of returning what you received around the world, just as you have done so here, and we thank you for that. You took the heart and soul of those teachings and you made them incarnate as you went into the rooms of some of the sickest children of our hospital, and you blessed them and others in our chapel. One of the patients that you saw had recently experienced a serious setback, and the mere word of your presence gave this mother great hope. While she was of the Christian faith, her ancestry was Tibetan, and she felt your presence was a clear sign that her child would recover. You were the beacon of hope in a dark abyss of hopelessness, and your blessing, a fresh wellspring of strength to a mother parched and crying out from a desert of despair. And your presence in our hospital was like a spark that kindled spirits of staff and physicians throughout our institution. The auditorium where we usually host these events was overwhelmed just by the thought of your coming, so we had to move to a much larger venue and still had to restrict who was there. The good karma from your coming was drawing us in. I reflected on this energy, and I feel that it is the oneness of our spirits and missions and how they are purely manifested in our care and nurture of sick and dying children. And then you came and you shared your insights and blessings. They are truly a part of us, and they too are drops in the pool of medical care into which future generations will plunge to care for sick children with compassion and love. We here in Houston have been the latest recipients of that blessing this week, and without question, we and future generations of Houstonians have been blessed. We are truly thankful and join in the celebration of your presence. Thank you. Thank you, Mr. Sharon, and the delegation from Texas Children's Hospital. According to our program, the Dharma talk by His Eminence will begin in a few minutes. At this time, we would like to ask members of the organizing committee prepare for His Eminence talk. Yes. We are informed that the talk will be translated into Vietnamese and then English. Anila Thích Nữ Nhận Hạnh will provide the Vietnamese translation, and Miss Terence Su Leon will provide English translation.
관계 도지 니존네 다와 담제 밤베지 담베 춘네 된제베 고담데라 차체로 간리라베 고베 신감소 펜당 대화 마륜 중엔 제레 세왕 덴진 자주예 샤베 시데 바도 덴주지 따들인데 가슈레 아니 아란주다 지 가슈레다 때문에 아니 김준당 주마 안다는 신기다 최저 아니 베트남이스다 안다는 신기 아메리게 다 가슈레 미지제 안다가 대추로 포물 현재 안 상마 페브 좀 다간다간 뒤대베 상물로리야 아니 참지드 제니 아니 믹스에 다시들레시 슈인스 So today all of us have this very fortunate opportunity to meet together. So first of all, I'd like to offer my warmest greetings and Tashi Deleks. Welcome to all of the attendees here today, the monks and nuns, respected monks and nuns, Vietnamese devotees, our American friends, and all of the Dharma friends that are gathered here today. Welcome and thank you, and Tashi Delek. Hôm nay có dịp gặp gỡ chư tôn đức tăng ni là những đối tượng quy y nương tựa của chúng sinh, đặc biệt là các pháp hữu Phật tử Việt Nam và các người bạn người Mỹ. Cho nên tôi xin gửi lời trân trọng và xin kính chào Tashi Delek. 당 알아서 되게 아쉬우래 상말로 아니지 그게 그래다 강수당 안수 멍부직다 낭바 산제베다 주로 전장 도스철이어래 다는 신기 지 그게 낭바 가시우래 낭배 주로 전장 멤버 이내 낭배 주로 가면 여버당 낭배 주리야 아니지 그 이지당 아니 멤버 여버 때문에 시지 된된 다른데 좀 제도 신요레스. So today, all of us gathered here are people who have an expressed interest in the teaching of the Buddha. So many of us are direct disciples of the Buddha, but many of us also are not actual Buddhists. Nevertheless, we have a certain faith and interest in the teachings of the Buddha. Tất cả chúng ta ngày hôm nay là đặc biệt những vị Phật tử chư tôn đức Phật tử Việt Nam, những vị mà đã kính tin giáo pháp Đức Phật, và bên cạnh đó có những vị là không có tín ngưỡng tôn giáo nhưng họ rất tôn trọng cái giáo lý của Đức Phật, nên chúng ta đều có mặt ngày hôm nay. 다 간다 간다 말한서 되게 창물로 지 그게 도든 슈베이나 아니지 그게 매제 아니다 된다는 바 아니 매제지 그게 되닝 된 버스네민도 된다는 버스네민도 딱 간다 매제 기부지다 매제 야고지 아니 겐도 안 상물로 요리스. In any case, all of us gathered here today are capable of living a meaningful life. And what I mean by meaningful essentially is a happy life that is based on ethical discipline. So all of us have this capacity to cultivate a meaningful and good life. Nói chung, tất cả chúng ta đều hướng đến làm thế nào để cho cuộc sống của mình để tràn đầy ý nghĩa. Là có nghĩa là mình muốn có một cuộc sống thật an vui và hạnh phúc, nhưng cuộc sống an vui hạnh phúc đó phải đặt trên cái nền tảng của đạo đức. 제산 근데 인도산에다 매제원에 된다는데 뭐 견도 여번은 신기 군대에 가란주 지피게 아니지 가서 오래다 소수 지니샤 주지나리아 아니 매제 튜닝 된 뭐 용야기 탑시
아니 지그게 유구저주 그봐 다 탑시 넘버 한자 돈에 제 지기 요보다 제 지면인바도 제가 요랬어. Every one of us wishes to live a life that is meaningful and happy. And it's very important that as we go about our daily lives in our work and other activities, that we work to cultivate a life that is indeed meaningful and happy. Làm thế nào để cho cuộc sống của chúng ta có tràn đầy ý nghĩa và có một cuộc đời hạnh phúc an vui, thì một ngày đêm 6 thời chúng ta tìm mọi phương pháp để đạt đến cái mục đích hạnh phúc đó. Cho nên vì lý do đó chúng ta đã làm việc. 재산다 근데스 전에 매지 튜닝 때 용모 세야티 땅 알아서 한데스 전에 용구고 열었으나 아니 지 비게 조디 땅 알아서 윤den기 다 비게 줄럼 기당데 다는 신기 윤den기 알아서다 지 비게 자워쳐야 될이야 라리고 요바 또 신차되기 열었어. So then how is it we are to cultivate a meaningful life? Well, in order to live a meaningful life, it's important to focus on our everyday conduct. So the usual actions in which we engage, the usual things that we do as we go about our daily activities are very important. Làm thế nào để chúng ta có một cái cuộc sống có đầy ý nghĩa và hạnh phúc? Thì mỗi ngày thì chúng ta phải phụ thuộc vào những cái hành xử của mình và những cái công việc, hành động. 재산인데 인도산에다 매지 직비게 오늘 가서 오르다 튜닝 된 버스야 되다 지금 매지 기부 용해하기 탑람지 조디다 말한 중에 직비게 윤대네 오늘 장부 장시한체야다 다는 신 직비게 학습 남다 아니 직비게 가서 오래 지 윤대네다 삼바데 아니 비게 상보 아니 직비게 밀리아 지 팬도 강투도 부채야 다디 쉬우지 개천버리샤스. So in order to cultivate a meaningful and happy life through our everyday actions, what we need to do is focus on methods for developing an altruistic attitude primarily, an attitude that wishes to benefit others. And so we need to cultivate a mind that is kind towards others and act to benefit others as much as we can. This is very important. Để đạt được mục đích mà để cuộc sống hạnh phúc thì những yếu tố chúng ta cần phải áp dụng trong cuộc sống hàng ngày, đó là cái tính chân thật và cái tâm trong sáng thanh liêm, cái tâm lương thiện. Cho nên chúng ta hãy cố gắng giúp đỡ mọi người trong khả năng của mình. 오늘 가수를 학삼 남다 아니 지금 장고 장시하지다 오늘 선바 상부지기 돈에 메시지 개투비나 메진딜이야 기부 용도 마요 세디 태종 자원이 요 말이스 메지 기부 용에 임바티 땡켜버지 저기 요레스. So in actuality, if we live our lives with an altruistic attitude and with an honest mind in everything that we do, there is absolutely no doubt whatsoever that your life will be happy. You can gain certainty that your life will be absolutely filled with happiness. Nếu chúng ta sống cả một cuộc đời với cái tâm rất là thành thật, cái tâm trong sáng thanh liêm và cái tâm lương thiện, thì chúng ta không bao giờ hoài nghi rằng cuộc sống của mình có hạnh phúc hay không hạnh phúc. Nhưng mà tôi chắc chắn một điều rằng là không phải hoài nghi nữa, chắc chắn là mình sẽ có được hạnh phúc nếu như mình có tâm thành thật, trong sáng và tâm lương thiện. 재산 인도산에 산제 좀 된 게 아니지 비게 가서 오래 르바 랑게 셈니 용수도 테네 산제 템바이스 산제게 송요레스 단딜리안 제셰디 직비게 가서 우리 십자 줘야지 다는 신 직비게 안주 개버치게 그 야야다 먹고 열어들래 조조데 간다 삼바 상고 최고야 르바 삼바 학삼 남다 삼바 상고 아니 직비게 셴뱅기 차와 주비야 왔다 답제디 조디 다게간에 레비운고 요레스. So, as is stated in a Buddhist sutra, the teaching of the Buddha is to totally pacify one's own mind. Now, in terms of explaining what it means to pacify one's own mind completely, there are many trainings that one would need to engage in order to do this.
But the essence of these teachings is essentially to be a kind person, to work for the welfare of others. This is the way in which we should practice the Buddha's teachings, and in this way discipline and tame our minds. Đức Phật, Đức Thế Tôn có dạy như thế này, là điều phục toàn diện tâm ý của chính mình. Đó chính là lời của chư Phật dạy. Cho nên dựa vào hai câu nói của Đức Phật, cho nên tất cả luận giải thích rất là nhiều, sâu rộng về cái ý nghĩa điều phục toàn diện tâm ý mình. Nên mà nói tóm gọn lại, dù có giải thích rộng đến đâu thì nó cũng bao gồm làm thế nào để chúng ta phát triển cái tâm lương thiện và làm lợi tha. 제자한테 예조 쉐디 땅 알아서 되게 창모로디 아니 지그게 투심 상고나로 나스 아니 지 간토도 밀리아 펜도체로 치스 안 다가나 신기 지그게 따도 아니 지그게 체외 아니 저어디 빵로 치스 제니에 아니 향줄이야 단 부구스네 민도 저와 조 쉐디 단디 산지 좀 된 되게 아니 지그게 가서 그랬다 깔로 조디 디샤되게 도스 세상 디인도산에 마음주 상모로 매지 기부다 매지 상고 아니 매지 야고지 견도 요래 여번은 신 알아주 톱단 요래 세상 디인도산 딘데지 용알이야 아니 지그게 오늘 삼번 남다 지그 토네 그봐 아니 지그게 상보 쳐야지다 아니 강토도 밀리야 신뱅기 아니 저와 주야 안 딜리야 배 상모로 매전나로 지세 니에저 쉐인스. So my main message tonight to each and every one of you simply is, be kind, help others. Do not engage in any kind of action that will be of harm to another sentient being. This is my wish to each and every one of you, and my main message tonight. So this is essentially the essence of the Buddha's teachings. Since each and every one of us want to live a happy and meaningful life, it is imperative then that we work for the welfare and benefit of others with a pure, kind motivation. So this is my message to each and every one of you tonight. Please develop your minds, be kind, and work for the welfare of other beings. Chủ yếu ngày hôm nay, làm thế nào chúng ta hãy phát triển cái tâm lương thiện và cố gắng làm lợi ích cho mọi người. Nên thường chúng ta hãy từ bỏ những cái việc tổn hại những người khác, những chúng sinh khác. Đấy là cái lời dạy chính yếu của Đức Phật. Cho nên tất cả chúng ta ai cũng khát khao được hạnh phúc và muốn cuộc sống của mình có tràn đầy ý nghĩa. Cho nên chúng ta phải phát triển cái tâm thanh tịnh và cố gắng làm lợi tha. Đó là tôi mong ước rằng tất cả chúng ta hãy phát triển cái tâm lương thiện và làm lợi ích cho chúng sinh. 아니 캐나다 사모로다 지그게 균댕기 남가르 계획 내 가래 아니 지그게 야 슈부이네 든주 상마 아니 자월람도 요야 아니 지그게 세정부 요야 아니 내매봐 아니 지그게 매제 아니 최대 튼배 아니 야고치 게토야리야 예 아니 배모름 간토도 슈부이스. In addition to that, I also pray that each and every person here today, through your virtuous actions in service for other sentient beings, are able to accomplish a long life that is free from diseases, that is lived in accordance with the teachings of the Buddha. So you all of you have my prayers. Tôi cũng cầu nguyện công việc của tất cả quý vị, mọi người có một công việc riêng của mình, cầu cho công việc của mọi người đều được thành công tốt đẹp, không bị bệnh tật và được sống lâu và có một cuộc sống tràn đầy ý nghĩa. Làm thế nào để những cái gì cuộc sống của mình nó sẽ phù hợp với cái chánh pháp. 아니 가족을 다니 데 휴스턴 야 랩제 아니 안주다 지비게 단예 초보하 상매 센탕기 다 가족을 르무지 가족 구쇼 송송아 단다 안주 파주 계속히 파주 조사하게 들봐 향주래 안다는 시기다가 안주대 휴스턴 자베갑 용베갑리야다 제유 안베 로바낭에 아니 지그게 무슈 규숨네 아니 지그게
직피 향주배 공예 시라 견제르바 갈래 시라 잡친 되는 비게 저디 도센나샤 제산티 인도 아니 직피게 제유 참물로야 아니 르바 안 도나 직피게 다 개gem에 들어와 계시 생에다 직피게 된제 인젠다 참물로야 아니 배 믹스에게 아니 참지단 되는 안 투시시 쉐이스. So this visit to Houston has been a very enriching experience for me, and I have had the opportunity to visit with many people and to visit many different organizations based here in Houston, Texas. So I would like to extend my warmest gratitude to everyone who was responsible for organizing this visit, all of the people who made the connections for the places that I visited, the people there who hosted us, the volunteers who worked very hard to make this event a success, to each and every one of you, from the main organizers all the way down to the people who swept the floors and made the food for us, to each and every one of you, thank you from the depths of my heart. And from now on, I will hold each and every one of you in my prayers. Thank you very much. Tôi đến được Houston như Gala Rinpoche đã giới thiệu, là các vị trực tiếp mà đã được đọc trong lúc mà Ngài đã giới thiệu, thì các vị đã tổ chức vất vả như thế nào, cực nhọc như thế nào cho có cái sự kiện này đã xảy ra. Đặc biệt là những vị tình nguyện viên, từ những vị trong ban tổ chức cho đến tình nguyện viên, những người quét dọn, người nấu ăn, và tất cả tôi xin gửi lời cảm ơn vô vàn và những lời thân thương nhất. Tôi luôn giữ cái sự cầu nguyện đó trong tâm thức của tôi mỗi ngày. So I'd like to offer some verses of dedication. Tôi xin tụng vài câu để hồi hướng công đức cho tất cả ban tổ chức và các vị đã đóng góp cho cái sự kiện này đã thành công.
Thank you, Your Eminence, and our translators. Would like to let you know that at this time, Gala Rinpoche and members of Drepung Lusling Institute of Texas will offer the cake to His Eminence. Thank you, Your Eminence. I would like to remind our guests, please refrain from coming up taking photos, to remain seated, please. And now, dinner will be served. And during dinner, we'd like to let you know that the ex-TIPA performers from New York will perform some of the traditional Tibetan dances. Vũ điệu thứ nhất mở đầu có tên là Mani Mantra, tức là chú Mani. Người Phật tử Tây Tạng tin tưởng rằng qua việc trì tụng chú Om Mani Padme Hum sẽ khởi sinh sự gia tăng và sự gia trì của Đấng Quán Thế Âm tứ thủ, hiện thân của Đại Từ Bi ban đến cho một chúng sinh. Và sau đây xin mời Ex-Tipa trình diễn vũ điệu đầu tiên, Mani Mantra. ngāgi gōnzhēn tāng zhāshī tuān rūpa tsū mani nōbu jērē sēgi tūti yīshīngi nōbu tāng ngūchū nāngiān tsū pēmani mēdō kārbo dāmki tīsamyā mēba tabu pāpa jērē sēgyāng gōn tāmchē sēti jikdēnāng gyāwā shē hōngni jērē sēgla dā jīsū sōshī jē bēgū shūpa tsū o mani pēmē hōng
Xin cảm ơn đến vũ đoàn Extipa, thank you. Và sau đây màn trình diễn thứ hai sẽ là một vũ điệu mang tên là Tashi Solpa. Vũ điệu này được trình diễn lần đầu tiên vào lúc ngài Đức Dalai Lama đời thứ 5 được đăng quang do một vị tên là Sol Lamo, do một nhóm kịch nghệ tên là Sol Lamo của các chương trình kịch nghệ Tây Tạng tại tu viện Drepung họ trình diễn để chúc mừng. Và trong cái màn vũ điệu này thì tất cả những vũ công đều đeo mặt nạ và đại diện đến vị tên là Thăng Thông Chalpo. Vị này là sáng lập viên của hội kịch nghệ Tây Tạng, và vị này đã có một tuổi thọ sống đến năm 140 tuổi. Và khi các vũ công lên trình diễn cái vũ điệu mặt nạ này có mang một ý nghĩa là trong những buổi lễ quan trọng, mang một ý nghĩa là
mang lại cái sự cát tường và trường thọ đến cho tất cả quan khách. Và sau đây chúng ta sẽ thưởng thức được vũ điệu thứ hai này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
kumara wakasha dikoza mitila lebadini nilama mama nuko nyusun tundora ba nuko shasha magi gavila tigego jenindo be sendo jani muge pole tambule redo la su sendo jani muge baleta bule isujuna manzo ya lunta shisha wasarwadi tu talo laga ari kesa Texas go sikbe pune tu sa tu ki ta duran ze sa me ke kap tomne go sa cham go siti tomo du shap so kune manzo ya lunta shisha wasarwadi noli kesa foda ki tingje ga la re ba ke sisi ta ta Xin cảm ơn đến vũ đoàn Extipa, thank you. Và sau đây chương trình được đến màn kế tiếp với một vũ điệu mang tên là Nangma Zompa Nam Sum bởi Sering Lodeu, tức là ca khúc Lạp Tát, Lhasa Việt dịch là Lạp Tát. Và theo lịch sử thì bài hát này đã được mang đến nước Tây Tạng từ cái nôi của Phật giáo gọi là Kashmir bởi những cái người thương gia Hồi giáo, và sau đó họ đã định cư ở lại ngay tại thủ đô Lhasa của Tây Tạng, và sau đó họ trở thành cộng đồng của người Hồi giáo, tức là Muslim ở tại Tây Tạng, và vẫn còn tồn tại cho đến ngày hôm nay. Trinde Rinpoche Kundulia to Tabia Rawati Kyo Samui, Cheja to Sam Chokachi, and to Chenas. And then Nama to Shish Puggy, Nama Zobanam Sums.
vũ điệu kế tiếp sẽ mang tên là vũ điệu Tibetan Đoan Nhiên, một vũ điệu rất là phổ biến tại vùng xứ tuyết. Vũ điệu này được trình diễn ở những nơi tụ họp đông đảo với những hình thức khác nhau, như là cái vòng tròn luân vũ hoặc là múa theo những hàng dài với những bước nhảy rất là thể thao, bước nhảy rất là nhẹ nhàng. Và khi trình diễn, những vũ công sẽ nhẹ nhàng uyển chuyển với cái giai điệu vũ điệu đi theo từng cái âm điệu và ý nghĩa của bài hát và của tiếng đàn.
Và sau đây vũ điệu thứ 5 mang tên là vũ điệu Nang Tô. Đây là một vũ điệu cổ truyền của dân tộc Tây Tạng, rất được phổ biến tại vùng thủ đô Lhasa của Tây Tạng.
Và sau đây màn trình diễn kế tiếp là màn số 6 được mang tên là vũ điệu Gang Sân Gang Mô. Đây là một vũ điệu độc diễn thứ hai của nghệ sĩ Saring Lodo, là một bài dân ca cổ truyền của Tây Tạng được phối hợp với nhiều nhạc cụ cả tân thời lẫn nhạc cụ cổ truyền, nhạc cụ Tây phương và các đàn huyền cầm cổ của Tây Tạng.
Sau đây màn trình diễn kế tiếp là mình trình diễn số 7, là một vũ điệu được mang tên là Gang Sơn Gang Mô. Thank you very much. Thank you. Sau đây màn trình diễn số 8 sẽ là một bài hát, và đây là một bài hát mang tựa đề Toshe Jebe Lamo Budri,
và được trình diễn bởi vị Tenzin Donsel. Chashle ni gi thanda she tangai di ngarang zu gi phebe thumo mai be risho she tu she zebel hamu poti tangai. Chashle, good evening. Today I'm going to sing our Tibetan classical song called Tu she zebel hamu poti, and I hope you all will enjoy this song. Thank you.
ချင်တာ Màn trình diễn cuối cùng là màn trình diễn số 9, sẽ là một màn trình diễn của một vũ điệu của người thợ săn, còn được gọi là vũ điệu Ngönpa. Vũ điệu này sẽ được trình diễn cùng với các mặt nạ, và các mặt nạ này là một phần của một vở tuồng Tây Tạng mang tên là Achilamo. Vở tuồng này bao gồm những bài hát và các vũ điệu dựa trên những mẩu chuyện luân lý của triết học Phật giáo. Ngönpa là đặc tính của người thợ săn và cũng là của các diễn viên của vũ điệu, mang cái tính cách tịnh hóa trước khi vở tuồng Achilamo của cái kịch nghệ Tây Tạng bắt đầu. Thường thường vũ điệu này được trình diễn trước khi vở tuồng bắt đầu, nhưng tối nay vũ điệu này được trình diễn sau cùng với mục đích tịnh hóa tất cả những chướng ngại của tất cả chư vị cũng như là của tất cả những quan khách đến tham dự vào tối hôm nay.
Xin cảm ơn đến nhóm vũ công Extipa. Thank you to Extipa. Và xin đặc biệt cảm ơn đến các vị nghệ sĩ sau. And special thanks to all these artists. Rikjin Doma, Tenzin Namsik, Tenzin Donsel, Tenzin Namdo, Tenzin Nhieden, Tashi Shering, Shering Lodo, Phobu Shering, Urchen Nobu, Tenzin Nobu. Thank you. Xin cảm ơn toàn thể chư vị vũ công của vũ đoàn Extipa. We will first invite the guests with special needs, followed by the dignitary guests, and then the rest of us. Please follow the guidance and the instructions from the members of the organizing committee. Now, one thing we would like to remind you, as soon as you receive the gifts and the blessing from His Eminence, please return immediately to your seats. And you can either remain at your seat, observe, or you can leave the dining hall as the program for tonight comes to conclusion. One thing we would like to let you also know that there will be no group photos. So please try to avoid asking for group photos. There will be no group photos granted tonight. Thank you so much for your cooperation, and please follow the instruction from the members of the organizing committee.
Xin cảm ơn tất cả quý vị đã đến đây. Và đây là phần kết thúc của cái chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Một lần nữa chúng tôi xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị đã giúp cho buổi tiền gieo duyên này được thành công, mỹ mãn. Quan trọng nhất là chúng con xin cảm ơn Đức Ling Rinpoche vì Ngài đã gieo duyên với Phật tử Houston, Texas bằng sự hiện diện linh thiêng của Ngài và chia sẻ Phật Pháp sâu sắc với chúng con. Chúng con chân thành cầu nguyện rằng Ngài sẽ tiếp tục ban phước cho chúng con với sự hiện diện của Ngài hết lần này đến lần khác, để chúng con có thể nhận được những lời giảng dạy dưới chân Ngài nhiều lần nữa trong tương lai. Chúng con xin gửi lời thành kính tri ân nhất tới Gala Tunku Rinpoche vì đạo sinh tôn quý của chúng con đã làm việc không hề mệt mỏi tại tập học viện Rinpoche Institute of Texas trong việc tổ chức viếng thăm của Đức Ling Rinpoche và trong tất cả những gì đạo sư tôn quý đã làm vì sự lợi lạc của các đệ tử trong nhiều năm qua. Những nỗ lực của thầy để truyền bá và phát huy Phật pháp là một nguồn cảm hứng cho tất cả chúng con.